Xin chào các bạn, hôm nay em sẽ review cất cánh máy bay. review các cảng máy bay bốn bắt bay trên bậc cười trên bậc máy bay ăn chở người rồi nhưng mà có người về nhà Nó chở hàng và cho mọi người về nhà. Chở người về nhà luôn. Còn máy bay kia qua máy bay này có thể chở người rất là nhiều. Của ai cho con? Và rất là nhiều. Và ông bán cho con. Chắc là chiều chùi nhưng mà của ăn kém coi chút ăn bừng đó. Còn cái Máy bay chiến đấu máy bay chiến đấu này để chiến giúp đỡ mọi người. Máy bay bị chơi đâu. Còn máy bay chiến đấu nha. Của ai? Cái này cũng là chiến đấu luôn. Của ai Nhưng mới mà cho? chở hàng, chở người, chở các loại vật cũng được cô. chở chắc bơi cô chắc là chiều luôn. Rồi, bây giờ kể một câu chuyện của máy bay đi. Ok. Cái người cười luôn ăn đi chơi. Không, cái máy bay đó làm gì chơi? Cái máy bay ăn đi chơi. Thế là bị lạc. Bị lạc Thế là thôi Giang tự kể đi. Rồi Giang tự kể bị đi. lạc trong bay bất kỳ kẹt trong bò trời em vừa có ở ao rồi cá với lấy ở dòng rồi em vừa ở ao rồi cá em vừa ở biết lần ở máy bay ăn đi về nhà rồi cái mà cá bò bây giờ rồi vì chị trong bồn ông đi ra rồi cô nó là chiếu với ra lời phương chiếu vai họ con kịp chân đừng cho em rồi Không biết sư phụ đi đâu rồi ha. ai về Wow, sư phụ đã về. ta có gì cũng giỏi hết, Ta là sư quân của các ngươi. Ta muốn đi đâu, các ngươi cũng phải chở ta. Nghe chưa? ghê rồi chú Vũ à. Sư phụ té đá quá, cho sư phụ đi rái chút coi. Hết ba bộ phim. Mọi người nhớ Like và share, hãy đăng ký kênh TV để coi bộ phim này nha. Ok Bye bye. Mai mốt là còn review cái gì Happy Ba nè, Doraemon này, đội chó cứu hộ nha. Các bạn nhớ coi.